Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh Minh Mõm Review. Hôm nay tôi lên cho anh em một con bàn phím cơ cây tròn. Nhưng mà con lần trước tôi giới thiệu cho anh em một con cây tròn K8. Hôm nay là cây tròn K2 anh em nhá. Con này giá rẻ hơn con K8 rất nhiều. Ở ngoài thị trường bây giờ đang bán dao động từ tầm một củ 6 cho đến 2 củ khoai. Đâu con K8 thì nó rơi vào tầm 2 củ rưỡi đâu đến 3 củ rưỡi gì đấy. Tôi giới thiệu cho anh em rồi, đúng không? Đây. Hôm nay tôi có cắm kết nối bật còn có đèn luôn anh em ấy. Hôm nay thì thiết kế xung quanh các thứ thì cũng giống như con K8 thôi, chả khác gì nhau. Mà nhẹ hơn con K8 anh em ạ. Đây, cái con K2 đây. Còn nhẹ hơn con K8 anh em nhé, cầm nhẹ hơn. Vẫn đều là nhựa, con bàn này chỉ có bàn một màu này thôi nhá, một màu duy nhất nhá. Đây vẫn cũng có cổng tai C này, Win này hay Map này, Bluetooth này, tắt đi này và bật lên để kết nối anh em này. Test cho anh em xem tiếng đấy. Cũng giống như con K8 thôi. Đây con K8 đây, nhưng con này ngắn hơn con K8 anh em ạ. Đây K8 đây cho anh em, con K8 nặng hơn luôn, hơn rất nhiều luôn. Anh em thấy này, đo bằng này, quả này ngắn hơn K8 này. Con K8 thiết kế các ô ra hết ngoài này rồi. Con K2 thì là một đường thẳng hết đây. Chỉ một màu duy nhất con K2 thôi nha anh em nha. Đây con K8 nha anh em. Cảm ơn anh em xem nào. Có đèn nét nhưng mà nét này là nét một màu, không được như con K8 anh em ạ. Đây, một màu trắng thôi. Chỉ có nét một màu trắng là tài, tôi không hiểu tại sao nó nhà thì sản xuất thiết kế này con K2 nó ra từ đời đầu, nhưng mà sao lại chỉ để một nét trắng thôi, mà không cho nét màu gì khác, hoặc là 2-3 màu cũng được, nhưng mà không hiểu tại sao. Em nhìn thấy này, nó chỉ có một đèn nét trắng đấy, bật rồi tắt hết. Nó không được như con K8 anh em ạ. Nên là giá nó rẻ hơn con K8, nhưng mà theo tôi tới được tầm khoảng củ 6 đến 2 củ mà mua con này tôi thấy không đáng lắm. Nhưng được cái ngắn, nhỏ gọn nên anh em mang đi tiện lợi. Con này đoán con này nó rơi tầm khoảng 600g. Đây, có cái lối được Bluetooth anh em nhé, cái lối được hết nhá. Ok, cảm ơn anh em. Nếu anh em mà thấy video này hữu ích, hãy cho tôi xin một like, một subscribe, một chia sẻ kênh nhé. Hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Bye bye anh em. Xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Minh Mõm Review. Hôm nay tôi lại giới thiệu cho anh em về một con bàn phím đến từ thương hiệu nhà Durande A75. Anh em cùng kiểm tra xem với tôi xem là con bàn phím này có những gì và nó như thế nào nhá. Tất cả xung quanh nó đều bằng nhựa anh em. Chân tai C này kết nối trực tiếp, và con này không có Bluetooth đâu anh em nhá. Nhưng mà phím nghe gọi êm sướng phết đấy. Nút này là nút vặn điều chỉnh âm lượng anh em nhá. Đây, thông số đây anh em. Durande A75. Trọng lượng con này có 715g này. Ok, con này là có 3 màu. Có màu trắng này, có màu xám này, và có màu đen nhé. Nhờ màu đen tôi bán rồi anh em. 3 màu nha. Con này có phím nét nha, nhưng mà mỗi một cái bàn phím là một loại màu nét khác nhau. Ví dụ con này tôi cắm lên xem, con này nó nên là màu xanh, có con đen ở trước thì nó lại chạy kiểu 7 sắc cầu vồng.
nhiều màu ấy, nhưng mà nó lên một phát là nhiều màu luôn, nó không có chế độ chạy màu. Con này thì mỗi bàn phím này có màu xanh, có màu xanh thôi, tăng giảm âm lượng. Con này ở ngoài thị trường giá bán tầm khoảng tầm 3,5 triệu, 2,5 triệu đến 3,5 triệu, tùy từng các trang bán hàng. Nhưng hàng của tôi là hàng cũng không hẳn là mới, nhưng mà nó cũng rơi vào tầm khoảng 95%. Có kèm dây nhá, anh em nào mà cần thì inbox của tôi sẽ bán anh em giá hữu nghị. Giá tất nhiên là sẽ rẻ hơn giá ngoài thị trường rồi, bởi vì con này chỉ rơi tầm khoảng 95% thôi mà. Mọi thứ xung quanh đều bằng nhựa hết. Cái này xoay điều chỉnh âm lượng nhá, ấn tạch phát này. Đấy, anh em thấy chưa? Ấn là lúc tạm dừng play. Con này không có Bluetooth nhá, và cũng chỉ có một nét thôi. Ok, 3 màu. Hiện tại tôi còn 2 em màu trắng này, còn một em màu xám này. Đây cũng thế này, RN A75. Ok, anh em nào cần thì cứ liên hệ cho tôi, tôi sẽ lên review cho anh em những con bàn phím khác. Cảm ơn anh em đã theo dõi kênh của tôi. Nếu anh em thấy video này hữu ích, hãy cho tôi xin một like, một subscribe, một chia sẻ nhá. Hẹn gặp các anh em ở những video lần sau. Cảm ơn anh em rất nhiều. Bye bye.